Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 77, ngay khi Lạc Ly định liều mình vì Mục Trần thì bất ngờ một thanh âm nữ nhân vang lên nói: "Con của ta mà ngươi cũng dám động vào sao?" Thanh âm này vừa dứt thì ở phía dưới, Hoàng Long Chí Tôn cảm nhận được nguy hiểm thì hắn lập tức sợ hãi lắp bắp nói: "Luồng khí tức này chẳng lẽ là..." Nghe vậy, giọng nói của vị thần bí này lại vang lên nói tiếp: "Con ta không phải là thứ mà một kẻ nhất phẩm chí tôn như ngươi có thể làm tổn thương." Thanh âm vừa dứt, một luồng uy áp kinh người ập xuống. Từ trong ánh mắt của Hoàng Long Chí Tôn, hắn thấy một bóng dáng nữ nhân bịt mặt tiến tới. Tiếp theo, bóng dáng nữ nhân ấy từ từ rõ ràng hơn, đó chính là Thanh Diễn Tịnh, một đạo linh thể mà mẹ Mục Trần lưu lại trong tháp. Hiện tại, Thanh Diễn Tịnh tuy rằng chỉ có tu vi tiên phẩm thiên chí tôn, nhưng chiến lược thực tế đã đạt đến thánh phẩm thiên chí tôn trung kỳ. Tiếp theo, chỉ dùng một ánh mắt, Thanh Diễn Tịnh cũng đủ để hù dọa khiến Hoàng Long Chí Tôn phải lùi bước và rơi vào hoảng sợ. Còn trên trời cao, dị tượng âm âm của Thiên Kim Pháp Thân mà Hoàng Long Chí Tôn tự hào nhất lại bị Thanh Diễn Tịnh luyện hóa chỉ trong một chiêu. Trận pháp phá vỡ, ngay lập tức nó khiến bản thể của Hoàng Long Chí Tôn trọng thương. Sau đó, Thanh Diễn Tịnh chỉ vung nhẹ một ngón tay, hỏa diễm đã lập tức vây quanh thân thể của Hoàng Long Chí Tôn và thiêu đốt thân thể hắn, khiến cơ thể cường tráng vạm vỡ kia có dấu hiệu tan vỡ. Cuối cùng, khi bàn tay chỉ nhẹ xuống, Thanh Diễn Tịnh đã liền đập bay thân thể của Hoàng Long Chí Tôn xuống mặt đất, thậm chí không thấy xác hắn đâu nữa. Tiếp theo, bà lạnh lùng thẳng thừng tuyên bố, thanh âm vang vọng quát: "Làm tổn thương con ta, đem cả Long Ma Cung của ngươi ra cũng không đền nổi." Nghe vậy ở phía xa, Hắc Long Chí Tôn cảm nhận được sự sỉ nhục, hắn lập tức lao về phía Hoàng Long Chí Tôn rồi gầm lên quát: "Ngươi đừng khinh người quá đáng." Nhưng đáp lại, Thanh Diễn Tịnh chỉ là thái độ dửng dưng nói: "Thì đã sao chứ?" Nghe được những lời này, Hắc Long Chí Tôn không chịu nổi nữa mà lập tức ra tay, một đòn toàn lực của hắn liền được ngưng tụ lại. Ngay giây tiếp theo, hàng loạt con hắc long màu tím đen cũng liền phóng về phía trước. Tuy nhiên, dù là một ngũ phẩm chí tôn đỉnh phong, Hắc Long Chí Tôn trước mặt Thanh Diễn Tịnh cũng chỉ được coi là một con kiến hôi lớn hơn một chút mà thôi. Đòn đánh toàn lực của hắn bị bà tùy ý dùng một chưởng hóa giải, toàn bộ đám hắc long cứ thế tan tành trong hư không. Cảm giác đối thủ mạnh hơn mình quá nhiều, Hắc Long Chí Tôn ngay lập tức phải cúi đầu tạ lỗi xin lỗi, đồng thời bày tỏ Long Ma Cung sẽ không đòi lại đại tu di ma trụ nữa, xem như đó là món quà tạ lỗi cho Mục Trần. Kết quả, Thanh Diễn Tịnh lại lạnh lùng đáp: "Ngươi đụng đến một góc áo của nó, ta sẽ dùng xương trắng của cả nhà ngươi để lót đường." Nghe được lời đe dọa của mẹ Mục Trần, Hắc Long Chí Tôn đến một tia ý nghĩ phản kháng cũng không dám có, lập tức sử dụng bí pháp huyết độn để xé rách hư không bỏ chạy giữ mạng. Trong nguyên tắc, tính cả Hắc Long Chí Tôn thì Long Ma Cung tổng cộng đã phái đến 6 vị chí tôn. Trong đó, Hoàng Long Chí Tôn bị luyện hóa ngay tại chỗ, đồng thời mẹ Mục Trần còn dùng linh trận lấy mạng thêm 2 người nữa. Hắc Long Chí Tôn tuy không bị mất mạng nhưng cũng đã bị trọng thương đến mức cực hạn, sau đó bỏ chạy mất mật. Đồng thời, đám người của Long Ma Cung lần này cũng tổn thất không nhẹ. Ngay khi Hắc Long Chí Tôn rời đi, đám người yếu ớt ở lại thì lập tức bị lấy mạng. Nhất thời, nơi đây lại một lần nữa biến thành biển lửa vô tận, và việc dọn dẹp tàn cuộc, nhổ cỏ tận gốc thì vẫn phải trông cậy vào bọn người Thái Thương viện trưởng. Đúng lúc này, Tiêu Tiêu, con gái của Viêm Đế cũng hạ phàm xuống Bắc Thương Linh Viện để giao chiến cùng đám chí tôn của Long Ma Cung. Vừa tới, cô nhóc đã tưng tửng vừa đánh vừa nói, xem như là trả thù cho cô bạn thân của ta vậy. Nói rồi, cô nhóc bắt đầu hành động, một đường quét sạch đối thủ. Về phần phân cảnh cuối cùng, đó đương nhiên là khoảnh khắc tương tác tình mẫu tử đầy xúc động giữa Mục Trần và mẹ mình sau bao năm xa cách. Trong vòng tay của Lạc Ly, mặc dù sức cùng lực kiệt đến đứng cũng không vững, thế nhưng bằng một cách nào đó, Mục Trần vẫn nhận ra đó là mẹ mình. Có lẽ đó là vì huyết mạch tương liên chảy trong cơ thể của hai người. Tiếp theo, Mục Trần chậm rãi tiến tới cất tiếng gọi nghẹn ngào nói: "Mẹ, cuối cùng con cũng được gặp mẹ rồi." Thanh âm của hắn vang lên đầy xót xa, để rồi cứ thế, cả hai mẹ con chạy tới ôm chầm lấy nhau trong niềm hạnh phúc vô bờ, những giọt lệ không ngừng tuôn rơi. Phải một lát sau, cả hai mới bình tĩnh lại. Tất nhiên Mục Trần cũng nhanh chóng tranh thủ thời gian để giới thiệu cô bạn gái nhỏ Lạc Ly cho mẹ xem mắt, và mẹ Mục Trần cũng cực kỳ hài lòng về cô con dâu này, dù sao cô ấy cũng là tiểu công chúa của Lạc thần tộc danh tiếng. Trước khi linh thể hoàn toàn tan biến, mẹ Mục Trần còn ân cần dặn dò Linh Khê và Mục Trần không được tự ý mạo hiểm đi cứu bà. Chỉ có thể nói tập sau chắc chắn sẽ là một cú bùng nổ lớn, rất mong chờ màn xuất hiện chính thức của mẹ Mục Trần ở tập tới. Về điều này, mọi người có suy nghĩ hay nhận định gì không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết sau tập 78 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!